Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 97, sau khi Vương Lâm đi tới Thiên Âm Tông, anh ấy muốn giải cứu Lôi Cát, đáng tiếc lại thất bại rồi lập tức rời đi. Không lâu sau, Vương Lâm ra bên ngoài thì đồng thời từ xa, một đám mây đen đã từ đâu hướng về phía anh ấy mà bay tới. Từ trong đám mây đó, Tư Đồ Nam chậm rãi bước ra, thanh âm vang lên nói: "Vương Lâm, ta đã có được thân thể, nghe nói nữ tu của Phong Loan Tinh nguyên âm dồi dào, ngươi đi không?" "Không đi." "Ngươi đúng là nhàm chán, chẳng bù cho ta. Mục đích tu tiên của lão phu chính là muốn chiếm đoạt hết đàn bà trong thiên hạ, lấy hết bảo vật nhân gian." Nói rồi, Tư Đồ Nam huênh hoang kể lại câu chuyện từ khi tu tiên của mình cho Vương Lâm nghe, toàn những chiến tích tình trường hiểm hách. Thế nhưng nghe xong, Vương Lâm lại chỉ lạnh lùng đáp: "Ta không giống như tiền bối." Lời này vừa thốt ra, nó liền khiến Tư Đồ Nam lắc đầu. Nhìn Vương Lâm, hắn làm ông nhớ đến Diệp Vô Ưu, người có ơn với mình, cũng là người mà Tư Đồ Nam cảm thấy kính trọng nhất. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, ông ta nhìn Vương Lâm nói: "Chuyện quan trọng nhất bây giờ là giúp ngươi rút ra mệnh hồn khỏi tu tinh chi tinh. Việc ở Chu Tức Tinh cũng nên kết thúc rồi, sau lấy được mệnh hồn, ta sẽ rời khỏi đây. Hy vọng sau này chúng ta sẽ còn gặp lại." Nói xong, Vương Lâm hóa thành cầu vồng, hướng về phía xa bay đi, theo sau là Tư Đồ Nam với bộ dáng trầm mặc đầy tếu táo. Vừa đi, Vương Lâm vừa hỏi: "Tiền bối, trên vấn đỉnh là cảnh giới gì?" "Sau vấn đỉnh là Toái Niết tam cảnh, nhất cảnh Khuy Niết, nhị cảnh Tịnh Niết, tam cảnh Toái Niết. Đây là điều mà Diệp Vô Ưu sau khi từ tu chân liên minh trở về đã nói với ta." "Sau Toái Niết tam cảnh là gì? Có thể đạt tới đỉnh điểm không?" "Đâu có dễ dàng như vậy. Nghe đồn, một vài lão quái trong tu chân liên minh cũng chưa ai thực sự đột phá được Toái Niết tam cảnh." "Hiện giờ tiền bối đã đạt tới Khuy Niết chưa?" "Đâu có dễ vậy. Từ vấn đỉnh đến Khuy Niết có 2 cửa ải, phân làm âm dương nhị ý. Ta trải qua gột rửa âm dương nhị ý mới có thể đạt tới Khuy Niết sơ kỳ mà thôi." "Bản lĩnh của Chu Tức Tử là gì? Hắn đã đạt tới âm dương nhị khí trước Khuy Niết chưa?" "Hắn à, vấn đỉnh hậu kỳ, sợ là không có tư cách cảm thụ âm dương, lại càng không thể đạt tới Khuy Niết. Tuy nhiên, hắn rất mạnh, vấn đỉnh hậu kỳ rất khó có thể đánh bại hắn." "Danh hiệu Chu Tức Tử là do tu chân liên minh phong cho sao?" "Đúng vậy, hắn là vấn đỉnh tu sĩ được phong danh hiệu." Nói đến đây, Tư Đồ Nam lại tiếp tục giải thích cho Vương Lâm nghe về Tiên Bảo cùng cấp độ khiến cho Vương Lâm kinh ngạc. Lấy ra một thanh kiếm, anh ấy liền hỏi: "Tiền bối, người xem chuôi thanh tinh kiếm này có phải loại bảo vật đó không?" Nhìn đến tinh kiếm, Tư Đồ Nam bỗng hai mắt sáng ngời, tay phải hất một cái, tinh kiếm này bay vào tay hắn rồi chậm rãi cảm nhận. Một lúc sau, Tư Đồ Nam mở hai mắt, lão cầm tinh kiếm bộc phát ra uy năng cực kỳ mãnh liệt, vung lên vài cái, xong xuôi, lão thu hồi nó rồi vui sướng nói: "Kiếm tốt, người lấy được ở đâu?" "Ta lấy được nó ở tiên giới." Đây là một tiên bảo bậc trung, đáng tiếc kiếm hồn trong này không thể hoàn toàn dung hợp, kiếm này có 4 thanh, một khi dung hợp, uy lực mới hoàn toàn bộc phát. Nghe vậy, Vương Lâm liền hỏi sâu thêm, nhân tiện anh ấy cũng hỏi luôn Tư Đồ Nam về kiếm hồn cũng như cách tìm kiếm nó. Hỏi xong, Vương Lâm lại tiếp tục lấy ra xạ thần sa rồi dò xét tiếp. Đáp lại, Tư Đồ Nam liền tiết lộ 3 cỗ xạ thần sa này chính là tiên bảo bậc thấp, thế nhưng đã tiếp cận trung giai. Đến khi toàn bộ thông tin được nói ra, Vương Lâm không khỏi có chút giật mình. Cứ thế, hai người cùng nhau trao đổi rất nhiều. Cùng lúc này, Chu Tức Tử cùng hai đệ tử của mình là Liễu Mi cũng đang trò chuyện. Nhìn hai người kia, lão nói: "Chu Tức Tinh không thể chống lại tiên di tộc, hai người các ngươi phải trải qua một đợt khảo nghiệm sinh tử, vận mệnh của ngươi phải phụ thuộc vào chính mình." Lời của lão vừa dứt thì từ một nơi xa xăm đột nhiên xuất hiện một đám mây dần bay tới. Sau đó, từ trong đó, từng đạo thân ảnh lần lượt hiện ra, đầu tiên là cái tên Thôi Chất. Tiếp theo, lần lượt Mị Cơ rồi Vân Tức Tử xuất hiện. Nhìn đám đông vừa đến này, Chu Tức Tử cất giọng hỏi: "Còn một vị thập nhất diệp thuật chú sư, Nhất Tổ, người ra đi." Lời vừa dứt, một hư ảnh toàn thân hầu như trong suốt chậm rãi ngưng tụ lại, rồi chậm chậm hạ xuống nói: "Chu Tức Tử." Thanh âm này vừa vang lên, khắp nơi chấn động. Nhất thời, trong đại não của tất cả những người ở đây đều xuất hiện một cảm giác đau nhói. Một lúc sau, Chu Tức Tử mới áp chế được sợ hãi cười đáp: "Tu tinh chi tâm vẫn chưa hoàn toàn vỡ vụn. Vân Tức Tử, cuộc chơi bắt đầu rồi, để xem tiên di tộc có đoạt được nó trước khi nó vỡ nát hay không." Lão nói xong thì tay phải vỗ về phía sau, toàn bộ Chu Tức Tinh lập tức phát ra những tiếng nổ ầm ầm, những âm thanh rung chuyển trời đất, bão cát nổi lên khắp bốn phía. Làm xong lão quát: "Chu Tức Mộ đã được mở ra, quy củ trong Chu Tức Mộ các người cũng biết, chỉ cần là tu vi vấn đỉnh trở xuống thì tùy ý ra vào." Nghe vậy, lần lượt từng người, tất cả đều nhanh chân tiến vào bên trong Chu Tức Mộ với mong muốn thu lại mệnh hồn của mình. Trong đó, hầu hết đều là những gương mặt quen thuộc. Đến khi toàn bộ anh tài đi vào bên trong, đám người Vân Tức Tử và Chu Tức Tử cũng rời đi. Thế nhưng chẳng bao lâu sau, Vương Lâm và Tư Đồ Nam đã tới. Tuy nhiên, muốn đi vào, Vương Lâm cùng Tư Đồ Nam cần phải đợi bên trong có người bỏ mạng, họ mới có thể tiến vào Chu Tức Mộ. Trong thời gian chờ đợi, nhiều con đường chớp mắt, Vương Lâm không ngừng lẩm bẩm suy nghĩ, và sau một hồi, anh ấy rốt cuộc cũng tiếp cận con đường kia. Mặc dù vậy, khi Vương Lâm đang định tiến vào thì phía xa đột nhiên một thanh âm vang lên quát: "Dừng lại, chỗ này là sư tôn ta đến trước, chờ ta vào sẽ tới lượt ngươi, lùi ra sau."
Nghe vậy, Vương Lâm không thèm để ý đến hắn định bước tiếp. Thấy vậy, tên kia lại quát lớn: sư tôn của ta là tôn giả Man Hoang Nam Minh, ta nói ngươi dừng lại. Lời hắn vừa thốt ra thì sư tôn của hắn lập tức đập cho tên này vài cái. Sau đó, ông cung kính hành lễ với Vương Lâm, thanh âm vang lên nói: bái kiến tiền bối, đệ tử của Nam Mỗ không hiểu chuyện, mong tiền bối bỏ qua. Nói rồi, hắn liền dẹp đường để cho Vương Lâm tiến về phía trước. Nghe thế, Vương Lâm hơi gật đầu với lão già rồi chậm rãi tiến vào bên trong. Vừa mới đến gần Chu Tức Mộ, đột nhiên một thanh âm vang lên quát: Tăng Ngưu, có phải bạn bè không? Không phải, ta thấy ngươi tu luyện quả là độc đáo, chẳng trách có thể lấy mạng Lý Nguyên Phong và lão tổ Cự Ma tộc. Nếu không có chuyện gì, tại hạ đang tịnh tu, xin đừng làm phiền. Vương Lâm, bây giờ ngươi không nhận ra ta, nhưng ta lại biết rất rõ ngươi, chúng ta đã lâu rồi chưa gặp nhau. Nói xong, hắn lập tức tiến vào bên trong Chu Tước Mộ. Thấy vậy, Vương Lâm cũng vội vàng đuổi theo và xuyên qua không gian trước mắt. Chẳng bao lâu sau, anh ấy đã từ trên không trung rơi xuống. Phóng tầm mắt nhìn ra xung quanh, ngay lập tức Vương Lâm lẩm bẩm vài câu rồi lại phóng người đi. Ngay khi Vương Lâm đi tới một nơi gần đó, đột nhiên xuất hiện một tên ma đầu. Nhìn nó, Vương Lâm định bỏ đi thì thanh âm tên kia đã vang lên quát: Không được đi, ở lại chơi đùa với ta. Nghe vậy, Vương Lâm chỉ quát lạnh đáp: Phắn. Nói rồi, anh ấy liền thuần di tránh né đi bức tường mà ma đầu kia vừa dựng lên, khiến ma đầu không làm gì được. Xong xuôi, Vương Lâm lại tiếp tục bay đi thì phía xa, một con dao long lao tới. Nhìn nó, Vương Lâm liền lôi kiếm tiên ra cầm trên tay. Ngay lập tức, anh ấy vung lên đánh ra công kích về phía dao long mà lao đến. Ầm một tiếng, dao long tan vỡ, thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, lại một thanh âm ồm ồm vang lên nói: Có người chơi với ta rồi. Cảm nhận thanh âm từ dưới đất, Vương Lâm lập tức độ thổ và lấy ra được một tia mệnh hồn của phàm nhân. Tuy nhiên, không phải thứ mình cần, anh ấy lại rời đi. Đang phi hành, đột nhiên vẻ mặt Vương Lâm khẽ động. Dừng lại, anh ấy thấy ở phía chân trời có hai thân ảnh lao đến chấp quyền nói: Tại hạ Mộ Dung Vân, xin hỏi cao tính đại danh của đạo hữu là... Nghe thế, vẻ mặt Vương Lâm vẫn như thường, hắn lạnh lùng đáp: Tại hạ Thanh Mộc. Tu vi của đạo hữu hình như vừa mới hóa thần phải không? Đúng vậy, tại hạ vừa mới hóa thần. Hay chúng ta đi với nhau, ta đã tận mắt nhìn thấy Kiền Phong tiến vào được bên trong Chu Tước Mộ, tu vi ta không đủ, nếu không ta đã vào rồi. Không biết đám người Kiền Phong làm sao đi vào đó được. Khi đi vào bên trong một tế đàn, bọn chúng lấy ra một vật rồi lập tức biến mất, đó chính là mấu chốt. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu. Ngay lập tức, anh ấy cùng hai gã tu sĩ kia liền rời đi. Vừa phi hành, Vương Lâm vừa nhìn hai người kia hỏi: Mộ Dung đạo hữu, không biết ở chỗ tế đàn kia rốt cuộc có nguy hiểm gì? Ở nơi đó có một người rất mạnh mẽ, ta đã thấy hai vị Bát Diệp thuật chú sư và hai gã anh biến bỏ mạng ở đó. Nói rồi, ba người lại tiếp tục phóng đi. Đang phi hành, đột nhiên phía xa có một người mang theo phi kiếm chạy tới, lão bị một tia lôi điện truy đuổi. Thấy vậy Vương Lâm quát: Đạo hữu, lui mau, vật đó rất quỷ dị. Nói xong, Vương Lâm đã dùng thủ đoạn để thu lấy lôi điện kia. Đến đây, một gã anh biến hiện ra chắp quyền nói: Tăng đạo hữu, đa tạ, tại hạ là Mạc Vân Hải, Tăng đạo hữu có manh mối nào để tiến vào bên trong chỗ này không? Đáp lại, Vương Lâm không nói gì, ánh mắt nhìn lướt qua Mộ Dung Vân. Thấy thế, Tinh Kiên nhanh nhẩu đáp: Mạc tiền bối, tại hạ quả thực có biết, nhưng người phải để ta cùng vào trong. Nói đi, lão phu đáp ứng. Vạn bối sẽ dẫn đường, nơi đó là một cái tế đàn, là thông đạo duy nhất nối liền nơi đây và bên trong. Tăng đạo hữu, ý của ngươi như thế nào? Ta và ngươi liên thủ, dù không thể quá chắc chắn, nhưng bảo mệnh, hắn thì thoải mái. Nói xong, thân mình Vương Lâm bay về phía trước của Mộ Dung Vân và Mạc Vân Hải phóng đi. Chẳng bao lâu, mọi người đã bay đến một cái tế đàn. Đến đây, Mạc Vân Hải liền chộp lấy Mộ Dung Vân và đưa tay bóc lấy đại não, đọc toàn bộ ký ức của hắn. Đến khi tên kia ngã xuống, Mạc Vân Hải nói: Tăng đạo hữu, người này quả thực không nói dối, tại hạ đi dò đường, mời đạo hữu hộ pháp cho ta. Nói xong, hắn ta liền phóng người vào trong tế đàn rồi biến mất. Một lát sau, chỉ còn thanh âm vang vọng nói: Quả nhiên là nơi đây, Tăng đạo hữu, tại hạ đi trước một bước. Tuy nhiên, ngay khi hắn ta rời đi, Vương Lâm lập tức vạch trần bộ mặt của Mộ Dung Vân. Hắn ta nãy giờ chỉ là ẩn giấu mà thôi. Rất nhanh, hắn đã tỉnh lại. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến đầy nham hiểm sẽ còn diễn ra như thế nào? Xem tiếp tập 98 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.